Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Như đã hẹn, chuyên mục cốt truyện game nhà Mọt sẽ tiếp tục cùng cái tên Corpse Party, bữa tiệc tử thi, ở phần hậu truyện Corpse Party Book of Shadows. Danh tiếng của tựa game này có lẽ em gái Mọt không cần phải giới thiệu dài dòng nữa, đủ món kinh dị guru hết, nên anh em nào có tâm hồn mỏng manh và con tim yếu đuối thì cân nhắc khi xem tiếp nhé. Episode đầu tiên của Corpse Party Book of Shadows đã được lên sóng. Nếu bạn chưa xem thì hãy bắt đầu video phần 1 trước nhé. Còn bây giờ thì chúng ta lại tiếp tục với Episode 2 tại Thiên Chủ Đường thôi nào. Như đã giới thiệu ở video đầu tiên, Corpse Party Book of Shadows là phần hậu truyện của bản gốc Corpse Party. Diễn biến trong Corpse Party Book of Shadows diễn ra sau sự kiện Thiên Chủ Đường với sự sống sót trở về của Satoshi, Naomi, Yoshiki, Ayumi và Yuka. Các bạn hãy xem lại video phần 1 của Mọt để hiểu về bối cảnh gốc cũng như diễn biến của Episode 1 nha. Còn bây giờ chúng ta tìm hiểu Episode 2. Sơ lược về nhân vật trong Episode 2. Nhân vật trung tâm của Episode 2 là Mayu Suzumoto. Như ta đã biết, Mayu chính là người bạn sắp chuyển đi nơi khác. Lý do trực tiếp khiến hội bạn lớp 29 thực hiện nghi thức Sachiko Ever After, để rồi bị kéo vào Thiên Chủ Đường tà ác. Trong phần đầu tiên, Corpse Party, chúng ta không được điều khiển Mayu trong mạch diễn biến của game, dù xuất hiện chung với cả Ayumi và Yoshiki từ chương 2 của game. Cô bé bị những hồn ma trẻ con chết oan trong Thiên Chủ Đường tiếp cận. Với bản tính hiền lành nên cô nhanh chóng trở nên thương cảm cho các hồn ma đó, dù cho hai người bạn của mình hết mực ngăn cản. Kết cuộc, Mayu nhận lấy cái chết thê thảm không toàn thây vì sự tàn ác của những ác linh mà mình trót tin tưởng. Trong Corpse Party Book of Shadow, người chơi sẽ được đào sâu hơn vào diễn biến câu chuyện của riêng Mayu để hiểu rõ hơn những gì đã xảy ra với cô sau đó. Episode 2 The Mind, ma dắt lối, quỷ đưa đường. Episode 2 được mở đầu bằng ký ức của Mayu về đoạn kết ở chương 2 phần Corpse Party trước đây. Yoshiki và Ayumi bàng hoàng la hét khi cơ thể người bạn Mayu của họ bị một thế lực hắc ám lôi đi. Người chơi lúc này sẽ được chứng kiến những phút giây cuối cùng của Mayu. Cô bé hoàn toàn hốt hoảng trước việc xảy ra với bản thân. Thậm chí cô còn đưa tay sờ xuống bụng, cảm nhận được toàn bộ nội tạng của mình đã bị rách tung tan nát bởi những mảnh kính vỡ. Hoang mang và khiếp sợ, nhưng ngay lúc đó hồn ma một đứa bé gái xuất hiện. Đứa bé không có hốc mắt bên phải, máu đổ từ khoang mắt dài xuống thân thể của nó. Nó hỏi Mayu rằng: "Chị ơi, chị đi chơi cùng tụi em nha." Chưa kịp hết bàng hoàng, Mayu đã nhìn thấy thêm hai hồn ma khác bên cạnh mình. Một đứa bé gái mất hết phần đầu từ hàm, một đứa bé trai với phần bụng đẫm máu. Cả hai nâng bổng Mayu lên, rồi ba hồn ma trẻ con đó cười khúc khích nhìn Mayu, trước khi ném thẳng cô bé bằng tốc độ xé gió, bay khỏi căn phòng có Yoshiki và Ayumi, xuyên qua hành lang rồi quật mạnh vào bức tường ở cuối đường, khiến cô bé vỡ nát theo đúng nghĩa đen. Mayu nằm dưới đất và nhìn thấy được cả máu lẫn nội tạng của mình dính đầy trên tường. Đoạn này nếu bạn đọc lời dẫn trong game sẽ thấy Mayu mô tả vô cùng chi tiết và sinh động hiện trường xác chết của chính mình. Nào là dạ dày dính lên tường, đỏ như nước lựu, đặc quánh, thịt văng đầy tường bắn lên cả trần nhà, tay chân văng khắp nơi, đầu lăn xuống đất, mùi xộc lên. Thật quá nhiều cảm xúc ức chế. Cuối cùng, mọi thứ chìm dần vào bóng tối khi Mayu gần mất đi ý thức. Thế rồi bất chợt, Mayu thấy mình lại xuất hiện ở giữa một hành lang đổ nát. Chỉ nhớ rằng mình vừa cùng các bạn thực hiện nghi thức Sachiko. Cô không hiểu viễn cảnh diễn ra trong đầu lúc nãy nghĩa là gì.
Đó ắt hẳn là một cơn ác mộng, nhưng tại sao mọi thứ lại rõ ràng và chân thực đến thế? Cô bé mất phương hướng khi không biết tại sao mình lại ở khung cảnh này một mình, trong khi mới mấy giây trước cô còn đang ở cùng bạn bè. Một cơn động đất nữa làm cả tòa nhà rung chuyển. Ma Dư lên tiếng gọi các bạn, nhưng không ai hồi đáp. Ma Dư dần chấp nhận rằng mình không nằm mơ, và đây cũng chẳng phải là trò chơi khăm của đám bạn. Cô lang thang trong dãy hành lang, thầm lặng, mong cầu có một người cứu mình. Chưa thấy có ai đến cứu, nhưng văng vẳng bên tai Ma Dư lại là âm thanh khúc khích ghê rợn không biết từ đâu vang lên. Cô bé quay ngoắt người qua nơi phát ra tiếng động thì chỉ kịp thấy 3 cái bóng vụt đi. Ma Dư rợn người vì cô nhận ra 3 cái bóng đó trông hệt như 3 bóng ma trẻ con đã xuất hiện trong giấc mơ khủng khiếp vừa nãy. Ma Dư nhận ra mình đang đứng trước phòng y tế và cô có dự cảm không lành nếu bước vào đây. Ở phần Corpse Party trước, Ma Dư đã đi vào phòng y tế rồi bắt gặp 3 hồn ma trẻ con rồi bị chúng ám theo từ đó. Lần này, Ma Dư đã né căn phòng oan nghiệt đó ra rồi bắt đầu đi khắp khuôn viên Thiên Chủ Đường để tìm những người khác. Theo logic của cô, nếu cô bị lôi tới đây thì có thể những người khác cũng vậy và họ sẽ đi tìm cô. Người chơi bắt đầu được điều khiển Ma Dư đi lanh quanh, tìm kiếm xem xét mọi nơi. Khi đi đến cuối hành lang, ta có thể bắt gặp một dấu vết quen thuộc trên tường. Dấu vết này không khó để chúng ta nhớ đến điều thảm khốc đã xảy ra cho Ma Dư ở phần trước. Cô bé bị ném vào tường mạnh đến mức tan nát cả người. Ma Dư đi quẩn quanh khám phá cho đến khi vào phòng học lớp 3A thì bắt gặp một thi thể. Thi thể nữ sinh ngồi trên sàn lớp học. Nước dịch đen chảy ra khỏi người cô ta, ướt cả tấm sàn bên dưới, cho thấy nội tạng đã bắt đầu thối rữa. Cô ta mặc đồng phục của một trường khác, không biết đã lạc vào nơi này từ lúc nào. Khi nhìn kỹ, Ma Dư còn thấy mắt cô ta bị đâm bằng bút chì. Quá kích động, Ma Dư lấy điện thoại ra gọi đường dây khẩn cấp 110 mà không được. Cô cảm thấy có lỗi với người kia vì không thể làm gì hơn cho cô ta. Bỗng nhiên Ma Dư ngửi thấy một mùi kỳ lạ. Cô nhìn xung quanh rồi giật thót người khi bắt gặp một đốm xanh như ma trơi đang vật vờ bên cạnh thi thể cô gái. Nó tự nhận là linh hồn của cô nữ sinh ấy. Van xin Ma Dư hãy giúp đỡ vì không muốn để người khác nhìn thấy thi thể của mình trong bộ dạng này. Ma Dư không suy nghĩ gì nhiều, cô bé liền chạy quanh để tìm tấm chăn hoặc vật gì đó che chắn cho thi thể nọ. Ma Dư đi dọc trở lại dãy hành lang. Cô bắt gặp một tấm chăn cũ kỹ nằm trước phòng y tế. Rõ ràng, việc tấm chăn xuất hiện lộ liễu ở nơi chết chóc này là một điều khả nghi. Nhưng không sao, Ma Dư không mảy may ngờ vực mà chỉ quan tâm nó có bụi quá không, rồi đem đến cho xác chết. Cô phủ nó lên thi thể nữ sinh trong lớp 3A. Linh hồn ấy cảm kích trước sự tử tế của cô và không quên chúc cô luôn giữ được sự thương cảm ấy. Một nơi như Thiên Chủ Đường có thể khiến lòng tốt của người ta sụp đổ. Sau khi giúp đỡ linh hồn tội nghiệp, Ma Dư nhìn quanh căn phòng để thu thập thêm một miếng ván cùng mảnh bùa rơi trên sàn. Cô nghĩ đó là món quà cảm ơn của nữ sinh tội nghiệp kia dành cho mình. Cô nhét nó vào sau thẻ học sinh để không đánh mất. Ma Dư rời khỏi phòng lớp 3A để đi đến dãy hành lang dẫn lên tầng 2. Ta sẽ nhận ra đó là hành lang quen thuộc từng xuất hiện trong Episode 1 của Naomi và Seiko, nơi có một lỗ hổng lớn không thể nhảy qua. Tuy nhiên, vì Ma Dư đã lấy được mảnh ván cũ trong phòng lớp 3A, cô bé có thể gác tấm ván ngang qua chỗ hổng để băng qua hành lang, đi lên tầng 2. Ngay dưới cầu thang tầng 2, Ma Dư bắt gặp ngay một cây nến đặt trên bậc cầu thang. Cô nhận ra đó là loại nến mà Ayumi thường hay dùng. Trong lòng lập tức phấn chấn hơn khi đoán rằng các bạn mình chắc chắn đang cùng ở đây. Ma Dư đi thăm xét khu vực tầng 2. Lối bên trái sẽ dẫn cô bé ra một khu vực có cửa thoát ra ngoài. Nhưng cánh cửa dẫn ra ngoài ấy lại có vẻ như không hề có thật. Cảnh tường bên ngoài cũng đông cứng như một bức tranh. Ta không tài nào mở được cánh cửa đó ra. Ma Dư dò xét xung quanh thì lại thấy thêm một xác chết nữa. Cái xác này có vẻ đã ở đây rất lâu vì nó trơ cả xương trắng héo. Trên bộ xương vẫn còn quần áo, trông như một bộ đồ nữ sinh. Như lần trước, một đốm lửa ma trời xuất hiện ngay bên cạnh thi thể cũ nát ấy.
Song thay vì khóc lóc cầu xin Ma Dư giúp đỡ, linh hồn này không ngừng lầm bầm nguyền rủa những điều đầy căm hận. Tao đã tưởng chúng ta là bạn, tao sẽ khiến mày chết trong đau đớn. Nếu nhìn vào hiện trường và lời nói của linh hồn, ta có thể dễ dàng liên tưởng ngay đến khả năng nữ sinh xấu số này có thể là nạn nhân của một vụ cưỡng bức. Ma Dư không thể làm gì hơn cho linh hồn này. Cô bé đành ngậm ngùi quay trở lại khuôn viên bên trong Thiên Chủ Đường. Tuy nhiên, trước khi kịp đi khỏi, Ma Dư lạnh toát cả người khi thấy một linh hồn trẻ con đang nấp sau đống tủ. Cô nhận ra ngay đó là một trong 3 hồn ma đã xuất hiện trong giấc mơ lúc trước. Những suy nghĩ bất an lập tức xâm chiếm Ma Dư. Cô biết nếu để bị hồn ma này bắt gặp, có thể cô sẽ tiêu đời. Rón rén hết mức, Ma Dư im lặng rời khỏi khu vực cửa ra đó, trở vào trong và quay lại dò xét tầng 1 của Thiên Chủ Đường. Đi dọc qua các hành lang, chúng ta tiếp tục bắt gặp thêm một thi thể nữa. Lần này, cái xác đã phân hủy được một nửa. Dựa theo vóc dáng thì có lẽ chỉ mới là học sinh trung học. Xung quanh cái xác là những mẩu giấy bị xé vụn, vương vãi khắp nơi. Trên những mẩu giấy dính đầy vết máu, dịch cơ thể đang phân hủy và nhiều dòng chữ nguệch ngoạc. Sau khi đọc qua một lượt những ghi chép trên giấy, Ma Dư nhận ra cô bé này có lẽ đã ở cùng bạn và cố bảo vệ bạn mình nhưng không thành. Chạnh lòng, Ma Dư lại nghĩ đến những người bạn của mình. Tự hỏi không biết họ liệu có đang an toàn hay không. Ma Dư nhặt lấy cuốn sổ gần xác chết. Cô đọc trên tường phòng học có cả tờ lưu ý của y tá Shinozaki dán trước cửa ra vào. Tiếp tục đi quanh phòng lớp 1A. Căn phòng này cho Ma Dư cảm giác nhẹ nhõm hơn nhiều, nhưng không vì vậy mà nó không ghê rợn. Trên chiếc tủ gần bảng đen dính đầy những mẩu kỳ lạ giống như thịt và tóc. Ngay trước cửa vào lớp, bài báo ghê rợn về những vụ bắt cóc giết hại học sinh được dán to rõ. Tại căn phòng này, Ma Dư sẽ tìm thấy một chiếc chìa khóa ngay trên bàn giáo viên. Tiếp tục lên tầng 3 và đi đến hết hành lang cuối cùng, Ma Dư sẽ tìm thấy thêm một bộ xương nữa. Bộ xương lần này là của một nam sinh cao trung, dựa theo quần áo trên người. Đầu đứt lìa khỏi người, bên cạnh có một đôi giày chạy. Ma Dư đoán rằng đây là một vận động viên. Nhưng tại sao cậu ta lại chết thảm như thế? Và bộ đồng phục còn là loại đồng phục chung trường với xác chết nữ sinh ở phía cửa ra vào. Ma Dư đọc được trên mẩu giấy dán ở tường gần đó về những điều mà xác chết ấm ức trước khi chết. Tớ chỉ muốn thổ lộ tình cảm với cậu, nhưng rốt cuộc cậu phải chết thôi. Ma Dư lờ mờ liên kết được những chuyện gì đó đã xảy ra ở đây giữa các xác chết với nhau. Cô vì muốn hiểu rõ hơn nên đã quyết định sẽ trở lại khám nghiệm thêm xác chết nữ sinh nằm ở lối ra vào dưới tầng 2. Ma Dư tìm thấy con dao rọc giấy hoen rỉ và dính máu nằm kế bên xác chết. Đằng sau có dán tên chủ nhân là Ayaka Shimizu. Ma Dư cảm thấy ngờ ngợ. Ngay lúc ấy, quyển sổ lúc nãy cô nhặt được rơi xuống, bật mở ra. Ma Dư đọc được những dòng chữ nguệch ngoạc trong quyển sổ. Hina là của mình sẽ luôn bảo vệ cô ấy mãi mãi. Mình sẽ không chịu thua trước thằng đó, thằng Amano khốn kiếp. Hina hình như thích nó mất rồi. Mình phải làm sao với tình cảm này đây? Đâu thể nào đem cho ai khác được. Mình quyết định rồi, mình sẽ giết trước. Hina, tớ yêu cậu. Lúc này, Ma Dư mới tìm được sổ và thẻ học sinh của thi thể nữ sinh nọ. Tên cô ta là Hina Hirose. Phía sau quyển sổ còn có những dòng chữ vô cùng miệt thị, chửi bới cô ấy. Ma Dư cảm thấy đau lòng trước những gì đã xảy ra với cô gái tên Hina. Cô thầm cầu mong sớm được gặp lại bạn bè của mình và không muốn ở đây thêm một phút giây nào nữa. Ma Dư quay trở lại hành lang thì bỗng dưng có tiếng ai đó gọi tên mình thất thanh. Maya! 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 Cô bé lập tức nhận ra đó là giọng của Sakutaro Morishige, cậu bạn mọt sách trong nhóm bạn và cũng là crush của cô trong phần corpse party đầu tiên. Ma Dư ra sức chạy dọc hành lang và lên tiếng gọi, nhưng dường như cả hai chỉ có thể nghe tiếng mà không thể tìm thấy nhau. Dù có chạy khắp tất cả các tầng,
Mai Dư vẫn không thấy bóng dáng của bạn mình ở đâu cả. Bất lực và tuyệt vọng, Mai Dư chực bật khóc. Đúng lúc này, cả thiên chủ đường lần nữa rúng động trong một cơn động đất. Thẻ học sinh của Mai Dư rơi khỏi túi váy, rớt xuống lỗ hổng giữa hành lang. Mẫu búp bê giấy Sachiko bay ra trên sàn. Khi cơn địa chấn đi qua, bằng cách nào đó khung cảnh xung quanh cũng thay đổi. Những vết nứt, những cửa sổ, dãy hành lang đều khác đi. Mai Dư chợt nhớ về những lời mà Morishige nói với mình trước khi mọi việc xảy ra, rằng cô là một cô bé rất kiên cường. Mai Dư bật khóc vì nhận ra mình không hề giống như lời người kia nói. Cô chỉ là một đứa con gái yếu đuối sợ sệt, đang thút thít khóc và gọi tên crush của mình để cầu cứu. Bỗng nhiên, một giọng nói quen thuộc cất lên. Suzumoto ka? Ai là người đã gọi tên Ma Dư? Liệu đó có thật sự là một người bạn trong nhóm của cô, hay là cái bẫy của hồn ma Sachiko? Hãy cùng đón xem những diễn biến tiếp theo của episode 2 vào lúc 19h30 thứ hai trên kênh YouTube Mọt Game nha. Đừng quên like video và subscribe để không bỏ lỡ bất cứ video nào nha.